lưng lưng nè ní cái hào tha màu lưng màu lưng cái thau màu lưng ní cứ thầm đa tới ba mưa tao này bạn mưa này hậu tiếc khi nhớ thế nhỉ hậu mà giờ mà nó cái gì small lưng mà nấu gì á đau mình chẳng ta cái small lưng thì nhá bố mới hơi này hơi lưng này cứ chỉ màu lưng đủ sáng sáng thôi này màu lưng hay đấy nè cái chỉ màu lưng này nhá cô tức mày thế này dơ nó tức chưa lon từ cho mồi màu nhau có nó khné bạn ô mình nói thế nè cái lưng mình on á bạn lưng này mình cái hạt lưng bò tê mình lưng mai lưng à rộp anh ấy cứ lưng à rộp ba khơi nhau nè mình thòm đá on na lục ai lục trong này cái này bánh với em không để nhà này nó cứ chia lưng bò chuyên chiết không ai chơi này tôi thôi chưa dán mà ai khang này với nhau mình thòm đá thế nè này cứ lưng rộp món nó thôm nó bạt đó lục ai lục cái nhau ô đây ó nè ô mưa tao nè thòm đá lục ai đi cứ bỏ rộp món nó thôm mình tên này từ là cái ông thôm thôm nó món ơi đã khơi như này bỏ máy đó rộp nó rộp đây còn rộp đá cái nhau nè